Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta thực hiện món chả trứng hấp nha các bạn. Món quen thuộc không thể thiếu khi ăn cơm tấm thịt nướng. Ăn riêng với cơm nóng cũng hấp dẫn không kém. Cách làm đơn giản nhưng mình có vài lưu ý nhỏ giúp món chả hoàn hảo hơn. Lượng gia vị nêm cũng sẽ chuẩn để dễ cho các bạn làm lần đầu. Chả trứng thơm ngon, mềm nhưng không nhão, bề mặt khô ráo đẹp mắt. Nào chúng ta cùng bắt đầu nha. Mời các bạn tham khảo bảng nguyên liệu ở đây ha. Bây giờ mình sẽ sơ chế các nguyên liệu này nhé các bạn. Đầu tiên thì mình sẽ ngâm nấm mèo và bún tàu. Ngâm khoảng 15 phút cho nấm và bún tàu nở mềm. Với hành lá thì mình băm nhỏ gốc hành ra. Các bạn dùng thêm một ít hành tím nữa cho thơm ha. Mình không có hành tím, mình chỉ dùng hành lá thôi. Mình băm thêm khoảng từ 3 đến 4 tép tỏi nữa ha. Hành tây này thì mình cắt hạt lựu. Mình sử dụng khoảng 50g thôi nha. Cà rốt thì mình đã bào vỏ và mình dùng cái bào sợi này, mình bào ra và cắt nhỏ nó lại. Mình dùng 40g thôi ha các bạn. Cà rốt sẽ tạo thêm màu sắc và thêm vị ngọt cho món chả. Nấm mèo sau khi ngâm được 15 phút á, mình rửa cho sạch và cắt nhỏ ra như vậy nè các bạn. Mình sử dụng thêm củ cải này khoảng 60g. Củ cải này có xuất xứ từ Nhật, rất giòn và không bị mặn như là cải xá bấu. Các bạn nào mà ở nước ngoài thì mình tìm mua ở chợ của người châu Á sẽ có nha. Cắt khoanh và ngâm vào nước. Rửa sạch và vắt cho ráo nha. Xong rồi mình cắt nhỏ ra ha. Các bạn có thể thay thế củ sắn cũng được. Củ sắn sẽ tạo vị ngọt thanh cho món ăn. Còn củ cải mặn này thì cho hương vị riêng, rất thơm. Nên tùy sở thích mà các bạn sử dụng nha. Hoặc nếu các bạn dùng cải muối đó, cải xá bấu thì các bạn nhớ ngâm và xả muối thật là sạch rồi vắt cho ráo để cho món ăn ngon hơn, không bị mặn quá nhé các bạn. Phần bún tàu này mình đã ngâm mềm nè. Bây giờ mình cắt khúc ra khoảng 1,5 phân nha. Vậy là mọi thứ mình đã chuẩn bị xong. Bây giờ mình ướp các nguyên liệu này luôn ha. Đầu tiên mình cho 400g thịt xay vào tô. Mình cho đầu hành và tỏi băm khoảng 1 muỗng canh. Rồi mình bắt đầu nêm gia vị nè. 3 muỗng cà phê hạt nêm, 3 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng cà phê tiêu, 3 muỗng cà phê nước mắm và 1 muỗng cà phê dầu mè. Các bạn có thể thay thế bằng dầu tỏi phi cũng rất thơm ha. Trộn đều lên và để 10 phút cho thịt nó thấm gia vị trước ha. Lưu ý là nên sử dụng thịt nạc vai hoặc thịt ba rọi có mỡ một chút, món ăn sẽ béo và không bị khô. Lượng thịt và mỡ khoảng 8:2 là được nha các bạn. Sau đó mình sẽ cho nấm mèo nè, hành tây, cà rốt, cải muối, bún tàu và cuối cùng là trứng gà. Mình sẽ dùng 4 trứng cho vào đây. Còn 3 trứng này mình sẽ tách riêng cái lòng trắng cho vào tô. Và để riêng lòng đỏ ra chén, để chút nữa mình phết lên mặt chả cho đẹp ha. Mình bao tay lại cho dễ trộn nha các bạn. Trộn thật đều tất cả lên để gia vị thấm đều.
Đối với khay hấp á, các bạn nên dùng khay nướng bánh có đáy rời, khi lấy ra sẽ dễ dàng hơn. Với liều lượng chả này á, thì mình dùng khay nướng có đường kính từ 20 đến 24 cm là vừa. Nếu không có khay nướng giống mình á, các bạn dùng khay gì cũng được, miễn sao độ dày của chả khoảng từ 3 đến 4 cm là vừa và đẹp. Xong rồi mình vết đều dầu ăn vào khay nè, hoặc dùng giấy nến lót dưới đáy khay ha. Bạn nào không có khay hấp á, thì mình có thể cho vào chén hoặc tô cũng tiện lắm. Tiếp theo mình sẽ cho hết hỗn hợp đã trộn vào khay. Và các bạn can cái mặt cho nó đều ra nha, cho nó bằng cái mặt á. Và sau đó cho vào xửng. Đậy nắp lại để đem đi hấp. Sau 25 phút tính từ khi nước sôi á, thì mình mở nắp ra nè. Hồi nãy mình quên nhắc các bạn là các bạn nhớ dùng khăn á, bọc nắp lại để hơi nước không rơi xuống mặt chả ha. Các bạn dùng đũa xăm thử, nếu thấy chả ráo lại và không còn nước nữa là chả đã chín rồi đó. Nếu mặt chả phù lên á, các bạn có thể dùng dụng cụ phẳng gì cũng được ha. Mình đè xuống để cho mặt chả nó được phẳng đẹp nha. Mình dùng cái thau inox này nè, làm như vậy nè các bạn. Thời gian hấp thì dao động từ 25 đến 30 phút, tùy theo độ dày mỏng của chả. Đợi cho chả nó nguội một chút, rồi mình sẽ đi quét mặt chả ha. Cho 2 muỗng cà phê dầu màu điều vào trứng. Và đánh đều lên. Dùng muỗng rưới và tán nhẹ ra như vậy nè, cho đều khắp mặt chả. Xong rồi mình đậy nắp hở như vậy nè các bạn. Và mình tiếp tục hấp nữa nha, để lửa nhỏ thôi. Như vậy trứng sẽ chín từ từ và sẽ không bị tái màu. Sau 10 phút mặt trứng đã chín, mình tắt bếp và lấy chả ra. Và cho vào lò nướng ở nhiệt độ 180 độ C trong 10 phút. Công đoạn nướng này giúp chả khô ráo, dễ cắt và bảo quản được lâu hơn đó các bạn. Bạn nào không có lò nướng thì mình cho lên bếp ga, hong với lửa thật nhỏ. Khi thấy mặt chả khô là được ha. Mình lấy chả ra nha. Wow, thơm quá, nhìn đẹp chứ nè. Mình tách khuôn ra và cho ra đĩa ha. Nhìn giống hệt cái bánh đó các bạn. Mình cắt ra cho các bạn xem bên trong nè. Chả rất dẻ và không bị nhão, thật hấp dẫn. Chả mềm mại, vị vừa ăn mà mình có thể ăn không cũng được nha. Chả trứng hấp này ăn cùng với cơm, thêm ít nước mắm chua ngọt cho đậm đà nè. Ăn kèm với ít đồ chua, ít mỡ hành nữa thì hợp lắm luôn nha. Chúc các bạn thành công với món chả trứng hấp nha. Nhớ bấm đăng ký và bấm vào cái chuông để xem nhiều video nấu ăn mới nhất trên kênh Cô Ba Bình Dương. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để tham khảo nhiều công thức nấu ăn dưới dạng bài viết nha. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ kênh. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video sau nha.